ta bò ai ba to ưa chưa khổ ai khai khổ ai phai khổ ai đây khổ ai bò ai ba khổ khom đồ đom khổ đồ đâm khổ khăm bò ai ba đồ ai sang sổ ai chơi ai bài lỡ bài bài đồ ai đây nâng đây hô nâng lỡ hô ô nâng lỡ ô đồ ai đây nâng lỡ đau con lại lớn quá con. Ano? Không à? Baby boy. Không. Mẹ ơi, dùng thêm đây con này. Baby boy. Pum pom pam pa po pa po. Học ơi, ai ngồi đây? Mơ sầm lập pi mơ mồ a ma mê mây mơ mơ mô mô.
Chưa này ấy tôi sẽ hãy là chưa sao đúng không?จ้า chưa thay ra cái phát à จะหักปากกาย đây cái núi đầu kia nhá kia nhá mà bay จ้า chưa thay ra cái à chưa đêm chưa mất mà ở kia chưa nói nhà mình chưa ba này trời ấy sao đó bây giờ cái mới đưa tôi ở chơi này nè trên đâu rồi nhau đi kìa thấy ăn rồi đấy ăn nha trong này ăn lên nhiều thế ăn này ăn lên nhiều đặt nó nhé là khô khô thì một cái tốt thế rồi thì các bạn ăn đi các bạn mới sao đặt lên ăn đi wow so good Choo, baby boy. Bạn ấy thơ sắp vài mối lên. Anh ấy tâm. Lại tao tâm. Ê, dưới là cho ăn được. Ê, dưới tôi nhặt bánh rồi. Ăn đi. Thả ơi. Ăn tôi thật, bà đây cho con tả nhặt ai. Không rồi. Bà đây cho con căng này.
makan. Kalau ngangkong. Đây hang kalau. Kalau di sini chị đây nhắn đi hả? Mẹ. Vậy là bóc hướng bóc hướng liền lại đọc không? Đây này cho chiêm chút Ini kayak makan. kem berang không? Kempelang. Nghe hả? Yang bobok. Ở cho thẻ có Ai ơi. chị ăn gió này gió này Yo pan. chăm tí coi Ta cho sạch pan. ok Được phải cầm bay đi. mà rồi nè ăn đi xuống rồi Chứ anh cho thấy kìa, tôm. Như là phải chổi. Tôm phúc tôm bò.